Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Các bạn ơi, xin chúc tất cả các bạn đẹp trai đẹp gái có một buổi tối thật là nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng các bạn nha. Buổi tối rất là ấm áp và tuyệt vời, và hôm nay mình sẽ kể cho quý vị và các bạn. Các bạn ơi, thì xin phép tất cả quý vị và các bạn, mình sẽ kể cho quý vị và các bạn một câu chuyện ma có thực. Một câu chuyện ma từ năm 1990. Mình sinh năm 1988, lúc đó mình tầm khoảng 6 tuổi. Và hôm nay mình xin phép được kể đến cho tất cả quý vị và các bạn một câu chuyện ma cỡ thật. Mà câu chuyện này là một câu chuyện ma hư cấu. Hy vọng tất cả quý vị và các bạn nghe câu chuyện này không hoang mang và không đắn đo và không suy nghĩ gì nha. Xin mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình câu chuyện ma cỡ thật của mình nha. Xin được phép bắt đầu. Đó, năm 1900, ngày đó, ngày xưa, lộn, mình đang nghiêm túc các bạn thông cảm. Đây là đang suy nghĩ một tí, các bạn thông cảm nha, tại vì đây là lần đầu tiên mình lộn, để mình tắt điện thoại ra. Điện thoại bỏ đi, nó kêu đen cá thì xong xuôi luôn, hết câu chuyện ma luôn. Các bạn ơi, mình xin phép được kể ma ngay bây giờ đây, mình không để các bạn chờ đợi lâu thôi. Bây giờ câu chuyện ma xin phép bắt đầu. Năm 1994 mình còn nhớ miên man. Lúc đó mình tầm khoảng 6 tuổi. Mẹ mình thì đột ngột ra đi. Thì buổi chiều đó thì buổi trưa đó mẹ mình đột ngột ra đi. Và sau đó mọi người tụ nhau để cùng chia buồn với gia đình mình. Thì qua ngày hôm sau, sáng buổi trưa đó thì tầm khoảng 10 giờ, dân làng gần xóm mình á, dân làng xóm cùng chia buồn đi chôn mẹ mình về nơi an nghỉ. Thì sau đó thì chôn xong thì đêm đó là đêm ba mình, em mình và bà ngoại cố hàng xóm đi ngủ nhà mình. Thì năm đó thì năm 1994 thì ở trong làng không có đèn các bạn, không có điện các bạn ơi, chỉ xài cái đèn dầu thôi các bạn. Mà nhà mình thì rất là nhỏ, tầm khoảng trời ơi nhỏ lắm các bạn ơi, trời ơi 4 cha con mà nhà rất là nhỏ. Sau đó thì ba cha con ngủ, thì mình nhớ miên man thôi, đêm đó tầm khoảng 8 giờ, mà 8 giờ ở quê các bạn mà không có đèn nữa, trời ơi lạnh lẽo, nó im ắng lắm các bạn. Thì đó thì là bốn cha con ngủ, có bà ngoại khi ngủ với nhà mình nữa, ba mình, em mình với bà ngoại hàng xóm người ngủ chung dưới gia đình mình cho nó vui. Thì đêm đó tầm khoảng 8 rưỡi thì mình có đang ngủ thì mình mắc tè. Sau đó thì mình mới nhẹ nhàng mình đứng dậy rồi mình đi tè, nhưng mà mình không có tè ngay chỗ cửa, mà mình tè ngay phía bên lề nhà các bạn. Cái nhà đó là nhà sàn tầm khoảng cao một mét, tầm khoảng 1 mét đúng rồi. Thì mình vừa cởi cái quần tè, nhưng sau đó thấy sững mẹ mình luôn. Trời ơi các bạn biết không, lúc đó mình phản ứng, mình thấy mẹ mình liền, mình quay về chỗ ba mình, ba mẹ về. Mình quay qua mình ngủ, mình úp mặt luôn. Sau đó ba mình nghe mình kêu như vậy thì ổng mới nhẹ nhàng ổng mò ra cửa. Ổng nói với mẹ mình là bà nói về thăm mấy đứa nhỏ à. Trời ơi, cửa lúc đó thì cửa nhà mình làm bằng cái tre, nó có thấy lỗ này các bạn. Trời ơi, cái mẹ mình cụt tóc, bà bận cái áo trắng, trời ơi y xì mẹ mình luôn. Mình không tin luôn các bạn ơi. Trước đó mẹ mình đã được chôn cất rồi, thì đêm đó mình đi vô tình đi tè thôi, nhưng mà mình không dám xuống, tại vì ở bên ngoài nó tối lắm, mà đèn dầu nó như lấp lé, nó không có rõ cho lắm. Kể từ đó mình có tật hay giật mình, cứ thấy ai vỗ vai hay thấy cái bóng cái gì đi ngang qua hay giật mình lắm. Đó là câu chuyện của ma của mẹ mình. Các bạn có tin ma không? Thì tin ma hay không là mỗi người các bạn ha. Thì đối với mình thì mình tin ma. Thì hiện tại các nhà khoa học kêu là do chúng ta bị hoang tưởng rồi hoang gì, nói chung ma là không có thật. Nhưng mà mình nghĩ cái thời xa xưa rồi, nói chung là mỗi người mỗi cách hiểu, cách nghĩ về ma có hay không thì tùy mỗi người. Còn bản thân mình nữa, mình tin có ma.
mình tin có vong hồn các bạn à. Câu chuyện thứ hai là một câu chuyện cũng rất là rùng rợn và rất là đáng sợ. Các bạn biết không, cái ngày hôm đó là mình với ông ngoại hàng xóm đi chăn bò lên núi. Sau đó là bò mình thả trên núi. Ông ngoại đó đi kiếm bò phía bên núi này, mình đi kiếm bò phía bên này. Mình đang hái cái trái gì, trái dẻ đúng không, trái dẻ. Cái trái dẻ mình đang hái ngay chỗ phía bên mình tầm khoảng được 50 m thì có một trại để mình dừng chân, mà trại đó xưa người ta làm để dừng chân rồi phát rẫy các bạn. Mình đang hái cái trái dẻ đó, bỗng dưng nghe cái tiếng sạp ngay chỗ trại đó. Mình mới tình cờ mà mình mới đứng sững cái mình nghĩ, ủa trời đang nhẹ nhàng không có một chút gió mà sao bên trại mình nghe tiếng rạp gõ 2 lần các bạn ơi, gõ 2 lần luôn, y xì như ai đó chọc mình. Mình suy nghĩ rồi, mình cảm nhận mà, ủa nó có gió đâu ta, thôi chắc ai đó đùa với mình. Sau đó mình không hái dẻ nữa, sau đó mình qua đó mình nghỉ ngơi, qua chỗ trại đó xem thử có ai không. Thì thế là mình mới đi qua trại đó. Thì mình mới tới trại đó, mình ngồi mình chuẩn bị bỏ ba lô, chuẩn bị uống nước. Cách phía bên trại tầm khoảng 50 m nữa cũng nghe cái tiếng y xì như vậy luôn, nghe tiếng sạp y xì như ai đó khiêng một cái tấm tôn đó. Mình mới nghĩ, ủa sao là nãy giờ ngay chỗ trại mình đang ngồi, bây giờ tại lại bên khiếp với 50 m lại có cái tiếng động cũng y xì như vậy luôn. Thì mới nghĩ được, chắc là người ta đang làm nhà đó mà, đang làm trại tôn đó, người ta chắc khiêng cái tấm tôn nó nghe cái tiếng tôn đó mà. Thế là mình thôi, thế lúc đó mình mới ăn cơm trưa xong xuôi rồi thì đó, trưa đó ông ngoại đi tìm bò phía núi bên kia, mới hai ông cháu mình mới gặp nhau. Thế là mình mới kể lại, ông ngoại ơi hồi nãy con đang hái dẻ, con có nghe tiếng động bên này. Ủa hồi nãy tiếng động mà nó nghe tiếng động sạp ngay chỗ trại này. Rồi con tới đây nhưng mà không thấy nữa ngoại. Nhưng mà con vừa tới trại nghe tiếng khoảng cách 50 m rồi lại nghe tiếng động nữa. Vậy mình mới hỏi ngoại là, ngoại ơi hôm nay ngoại đi trước có ai làm trại mới gì không ngoại? Ngoại nói đâu có con, thì hôm nay ngoại với con lên núi thôi chứ không có ai lên núi cả. Thì cách từ trại mình đang ở quách rồi có một trại nữa thì tầm khoảng được 150 m đó, thì có một cái trại, nhưng mà trại đó cũng có cái mái tôn, cũng nói chung là đàng hoàng. Mà ủa có trại chỗ đó làm sao mà ai mà đi làm nữa, mà giờ này chỉ có ngoại với mình đi coi bò thôi mà. Thế là ngoại mình mới nói là thôi vậy mày bị chọc rồi, có nghĩa là đấy là mình bị những cái linh hồn của thời xa xưa á các bạn trỗi dậy. May mò mình không chửi bạ lúc đó. Thì ngoại nói là thôi vậy con bị ghẹo rồi. Trời ơi mình run rợn, mình sợ luôn, mình rất là sợ. Rồi mình về nhà mình kể với ông nội mình nữa. Mình kể với ông nội mình đó, ông nội nói xưa kia ở trên núi đó thì cũng có ngôi làng cũng cổ xa xưa rồi, lâu lâu họ thức dậy rồi họ ghẹo mình đó mà. Nếu mà lúc đó mà con chửi bậy bạ là con về nhà con bị sốt ốm. Thì lúc đó mình cũng bình thường đó các bạn ơi, mình nghe mình thôi chắc cũng chắc không có gì đâu. Đó là hai câu chuyện ma mình kể. Thì mình đi chăn bò lần đầu tiên á, mình thường hay lên núi ở đó một mình lắm, thường hay lên núi một mình mà không có sợ vậy đó. Nhưng mà hiện tại mình buổi trưa mình lên bình thường cũng biết chỗ đó là bị ghẹo rồi nhưng mà vẫn lên bình thường. Tại vì buổi trưa mà các bạn, mình cũng chả quậy chả chửi bạ họ nên mình rất là bình thường. Nói chung cũng hơi sợ thế thôi, nhưng mà mình cảm nhận được thì họ chọc mình, ví dụ ma mà chọc mình đó, thì mình có lời lẽ nói y xị như người thường vậy đó. Thôi nói chung con đi chăn bò ở đây thì ông nội ông ngoại thời xa xưa đừng có chọc con cũng sợ, nói vậy thôi các bạn. Nói chung các bạn đi đâu cũng vậy, các bạn cũng đi qua những cái nấm mồ mà các bạn cảm thấy rờn rợn da gà, các bạn cứ tâm sự như người thường vậy các bạn. Đó là câu chuyện ma mình muốn kể cho tất cả quý vị các bạn. Thì hôm nay mình rất là vui được kể cho quý vị câu chuyện ma. Thì cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Các bạn tin ma hay không thì tùy các bạn nha, còn mình thì mình rất là tin. Tại vì mình không phải là mê tín dị đoan gì các bạn ơi, có sao mình kể vậy. Nhưng mà hai câu chuyện đó là hai câu chuyện mà mình tâm đắc nhất. Còn những câu chuyện mình chỉ thấy luồng sơ qua mình không có tin, nhưng hai câu chuyện này mình cảm thấy rất là lạ. Nhưng mà câu chuyện mẹ mình thấy y xì mẹ mình luôn.
Trời ơi lạ quá các bạn ơi. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.